Hola, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với JD is me. Và tất nhiên rồi, mình là JD đây. Ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng nhau làm một món bánh mới nhé. Và món bánh này thì có tên là bánh cheesecake, quả bơ và chanh xanh. Nghe thì cũng đã thấy rất là mùa hè rồi đúng không nào? Mà cũng phải thôi, mùa hè sắp đến rồi còn gì nữa. Thế nên là sẵn sàng chưa? Let's do it! Danh sách những nguyên liệu cần sử dụng thì JD đã list ở dưới phần description box rồi, thế nên là các bạn có thể theo dõi ở đó một cách dễ dàng nhé. Còn trước tiên thì chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị cho phần đế bánh trước này. Các bạn sẽ cần phải xay vụn khoảng 200g bánh quy ra. Nếu như mà ở nhà không có máy xay giống như mình thì các bạn cũng có thể cho vào trong một cái túi ni lông và sau đó dùng chày giã ra cho thật vụn. Tiếp theo thì từ từ đổ vào 100g bơ chảy và sau đó trộn đều lên cho đến khi nào phần vụn bánh quy đã ngấm hoàn toàn với phần bơ. Chuẩn bị một cái khuôn tròn, sau đó phết một lớp bơ mỏng ở phía dưới cũng như là xung quanh để cho phần đế bánh không bị dính vào khuôn nhé. Đổ vụn bánh quy vào khuôn, sau đó các bạn có thể lấy một vật gì đó có bề mặt phẳng, nén cho thật chặt ở phía dưới cũng như là xung quanh để tạo hình phần đế. Các bạn làm nóng lò ở 180 độ C, sau đó thì cho khuôn vào, nướng đế bánh lên trong khoảng thời gian từ 12 cho đến 15 phút. Sau khi nướng xong thì lấy đế bánh ra để nguội, sau đó thì cho vào ngăn mát của tủ lạnh trong thời gian ít nhất là 30 phút nha các bạn. Tiếp đến thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chuẩn bị đến phần kem này. Các bạn hãy cho tất cả các nguyên liệu mà mình đã liệt kê ở phía dưới vào trong máy xay lần lượt, gồm có bơ 2 quả, 200g kem cheese, 100g đường trắng, 100ml whipping cream hoặc là topping cream. Nếu các bạn dùng whipping cream thì có thể thêm từ khoảng 30 cho đến 50g đường nhé, tùy khẩu vị của mọi người. Một chút tinh chất vani. Cuối cùng thì các bạn vắt một quả chanh ra, lấy từ 25 cho đến 30ml, cùng với đó là bào toàn bộ phần vỏ của quả chanh đó cho vào trong hỗn hợp. Thế là xong rồi. Nếu cối xay nhà các bạn không quá to thì cũng có thể làm giống như mình, chia nửa chỗ bơ ra và cho vào xay lần lượt thì sẽ dễ dàng hơn rất nhiều đấy. Sau khi đã xay nhuyễn thì các bạn lấy đế bánh từ trong tủ lạnh ra, đổ toàn bộ phần kem vào trong và tiếp tục cất tiếp vào ngăn mát tủ lạnh trong thời gian từ 3 đến 4 tiếng nữa để phần kem trở nên cứng hơn. Để phần kem cứng lại thì cần khoảng 3 đến 4 tiếng. Thế thì làm gì thì sẽ nhanh hơn nhỉ? Chén nó! Một món bánh rất tươi mát và phù hợp cho mùa hè đúng không nào? Nếu như các bạn làm thành công món bánh này và ăn thấy ngon thì đừng quên để lại cho JD một like cũng như là subscribe cho channel JD is me và mình sẽ có thêm thật nhiều động lực làm ra video mới cho mọi người nhé. Còn bây giờ, bye!